lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào. Tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời mẹ êm ái như đồng lúa chiều dì dào. Tiếng ru bên thềm chẳng tà soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu. Tình mẹ yêu mến như làn gió mặt hồ. Lời ru mát mát êm như sáo diều giật dơ. Nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ thơ. Thương con thao thức đã yên giấc, mẹ hiền vui sướng biết bao. Thương con khuya sớm bao tháng ngày, lặn lội reo neo nuôi con tới ngày lớn khôn. Dù cho mưa gió không quản thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đềm mẹ hiền năm chan chứa trên bao xóm làng gần xa. Tình mẹ dâng tới trăng nhan đứng lặng để nghe. Lời ru sáo xuyên núi đồi suối rừng dặm tre. Sóng ven Thái Bình một lòng nuôi nâng vỗ về những ngày.
không còn nữa, mẹ đã đi rồi. Cánh hạc lưng trời, tháng ngày lặng lẽ. Mẹ không còn nữa, mẹ đã xa rồi. Nhà xưa ngõ vắng, bóng mẹ im dài. Mẹ không còn nữa, để con nhắc mẹ niệm Phật đi chùa cũng như bà nội. Mẹ không còn nữa, cho con vui sướng nụ cười hồn nhiên bao dung đức độ. Mẹ không còn nữa, để con trở về ngồi ôm gối mẹ nghe chuyện ngày xưa. Mẹ không còn nữa, để con trở về ngồi ôm gối mẹ nghe chuyện thân tiên. Thank you.
Thank you.
Phật từ bi cho mẹ hiền dịu.
vừa mới ra đi, được về Tây Phương xua tan bao đớn đau trong lòng. Khó khăn trong đời mẹ không biết ngỏ cùng ai. Thank you.
Thank you.
Chiều nay băng qua
buồn thương nhớ, mẹ đã xa rồi con thấy nhói tim đau, làm sao quên mùi rau đắng canh cồng, con cá rô đồng nghe lòng triệu nặng sâu thêm chiều đông nhớ mẹ, đôi dòng lệ đắm bờ. Dạch lá lưa thưa đu đưa nhịp giọng, gió thổi đông xe lòng, nhớ dáng mẹ hiền nhớ những ngày nuôi con. Mẹ gian nan dầm mưa dài nắng, không sinh thành dưỡng dục như núi cao. 9 tháng cưu mang bao năm bồng ấm, có những đêm mưa dầm chỗ ước mẹ nằm, chỗ ráo dành cho con. Rồi đông sáng mẹ đang áo ấm, nắng trưa hè mẹ quạt bằng mõ cao. Làm sao con rau đắng cá rô kho, lòng con no rồi khôn lớn từng ngày, mấy mươi năm dài chưa một lần đền tạ nghĩa ông. Chiều nay bâng khuâng trong lòng buồn thương nhớ, mẹ đã xa rồi con thấy nhói tim đau, làm sao quên mùi rau đắng canh cồng, con cá rô đồng nghe lòng triệu nặng sâu thêm chiều đông nhớ mẹ, đôi dòng lệ đắm bờ môi. Làm sao quên mùi rau đắng canh cồng, con cá rô đồng nghe lòng chiều nặng sâu thêm chiều đông nhớ mẹ, đôi dòng lệ đắm bờ.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
lệ vui biết mấy con ơi. Cánh tim rau dền mẹ tôi nuôi lớn không con, bé đột mộng tới luộc rau mắm muối như cà. Chiều chiều trên đồng đua vui bên nhánh sông bìm bìm thank you.
Thank you.
Đêm về lạnh lùng buồn thiêng, đời lắm ưu phiền giông tố triền miên. Từ lúc xa cách mẹ yêu, đời con đau thương thật nhiều, đắng cay chậm chiều nặng chiếu vai con. Mẹ ơi đâu rồi tiếng nói dịu êm, lời ru êm đềm tha thiết từng đêm. Dù cho gian nan khổ đau, mẹ không than van một lời, để không một lời mẹ đã xa rời. Mẹ ơi sao mẹ đành bỏ con, trong lúc tuổi còn non như chim con mềm cánh. Đời con mất mẹ tuổi còn xanh, khăn tang con lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ cho con trong cánh đời nổi trôi, bơ vơ con lạc lối. Giờ đây tha thiết nguyện cầu xin, xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mộ nguyện xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài, nhớ thương muôn đời ôi nhớ thương hoài. Trầm trước mộ nguyện xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài, nhớ thương muôn đời ôi nhớ thương hoài. Nhớ thương muôn đời ôi mẹ. Cội tạm để
khách qua đường dừng trò nghỉ chân. Có tiếng khóc chào đời sẽ có nước mắt buồn chia ly. Và ngày hôm nay cụ bà Nguyễn Thị Đẹp hưởng thọ 60 tuổi, đã mang số kiếp hồng trần vì làm con cho Đức Phật. Cũng được sự tín nhiệm của gia đình, cơ sở mai táng Hoàng Sơn Thọ và anh ruột lớn đảm trách, có điều động anh em nghệ sĩ chúng con chúng cháu về đây. Trước là dâng lên những bài cao cúng đi đưa tiễn hương linh, sau là một chương trình dừng trăng cổ nhạc, đem lời ca tiếng hát xoa dịu nỗi buồn. Vì chẳng còn bao lâu nữa, ngày mai này đúng 11 giờ là lễ đồng quan. Khi cổ áo quan từ từ di chuyển, không biết bao nhiêu đôi mắt người thân nhìn theo cổ quan tài của người người rơi ngấn lệ. Kính thưa gia đình, kính thưa bà con cô bác, trong lúc anh em nghệ sĩ chúng con chúng cháu biểu diễn có điều gì sai sót, mong gia đình và bà con cô bác niềm tình bỏ lỗi qua cho. Và giờ đây chương trình phụng cúng gia nghề của cơ sở mai táng Hoàng Sơn Thọ danh ruột lớn đảm trách xin được phép bắt đầu. Và cúng đưa tiễn hương linh, xin mời tiếng hát của nữ nghệ sĩ Hồng Thủy. Thank you.
Why?